Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn trong chuỗi video kiểm soát cân nặng khoa học của dự án Happy Mom, một dự án truyền cảm hứng sống, khỏe mạnh và hạnh phúc cho chị em phụ nữ. Và ngày hôm nay, mình muốn chia sẻ với các bạn một điều thú vị trong cuộc sống, đó là tại sao có những chị em phụ nữ lại ăn cả thế giới mà không hề tăng cân. Trong khi đó, một số chị em phụ nữ lại rất là cực khổ trong cái việc là hôm nay mình ăn gì và mình phải nhịn ăn bữa nào để cho cân nặng của mình được kiểm soát đây. Tại sao lại có sự khác biệt giữa hai nhóm người như vậy? Và các bạn có từng đặt câu hỏi rằng là mình chỉ cần ăn ít đi thì mình có thể giảm được ký hay không? Hay đằng sau đó còn một cái yếu tố nào bí ẩn khiến cân nặng của bạn tăng mất kiểm soát như vậy? Bạn muốn biết yếu tố bí mật đó là gì hay không? Khám phá điều bí mật ấy thông qua video ngày hôm nay nha. Mình sẽ tiết lộ điều bí mật mà mình đã nói ở phần trước, đó là giữa hai nhóm người, tại sao lại có người ăn rất là nhiều nhưng mà ký vẫn không tăng, trong khi đó một số chị em thì cắt giảm chế độ ăn của mình rất là nhiều nhưng mà ký vẫn cứ tăng dần đều. Và cái sự khác biệt giữa hai nhóm người này đó chính là mức insulin của họ. Và trước tiên Dung chia sẻ một ít thông tin về insulin cho các chị em cùng biết. Insulin là một hormone rất là quan trọng trong cơ thể để điều hòa và ổn định đường huyết. Các bạn biết không, khi bạn ăn thức ăn có chứa carbon hydrate hay còn gọi là tinh bột đường vào cơ thể và các loại đường khác nữa, thì insulin có nhiệm vụ là đưa những cái phân tử đường glucose vào tế bào để tế bào có năng lượng hoạt động. Và insulin còn là yếu tố ảnh hưởng trực tiếp đến việc hình thành và việc tiêu mỡ. Một nghiên cứu cho thấy nồng độ insulin của cơ thể bạn càng cao thì sẽ kích thích việc tạo mỡ, trong khi nồng độ insulin thấp thì sẽ giúp cơ thể bạn đốt mỡ rất hiệu quả. Và một cái tin buồn đó là insulin sau khi được đẩy lên mức rất là cao, muốn giảm lại trạng thái ban đầu thì các bạn phải mất 3 tuần hoặc là 5 ngày liên tiếp các bạn nhịn ăn tinh bột và đường. Điều này sẽ ảnh hưởng rất là lớn đối với cơ thể của bạn nếu như buổi sáng hoặc buổi trưa bạn ăn một miếng bánh ngọt thay cho một bữa ăn sáng hoàn chỉnh, thì cái lượng insulin trong cơ thể bạn vẫn còn cao cho những bữa ăn tiếp theo, và cứ thế những cái lượng tinh bột bạn nạp vào sau đó sẽ tích lũy thành mỡ trực tiếp. Chính vì vậy mà đối với một số bạn có cơ địa ăn ít nhưng vẫn tăng cân thì mình hướng các bạn đến việc là ăn làm sao để giảm được nồng độ insulin trong cơ thể hơn là việc kiểm soát năng lượng đầu vào. Và ở phần tiếp theo mình sẽ chia sẻ những thức ăn nào giúp các bạn ổn định được lượng insulin trong cơ thể. Và ở phần này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một cái giai đoạn ăn kiêng, gọi là ăn kiêng chủ động. Nghĩa là các bạn sẽ loại bỏ những thức ăn không tốt, ảnh hưởng trực tiếp tới việc tăng insulin cho cơ thể trong giai đoạn khoảng 4 tháng để các bạn có thể giảm được khoảng 20% cân nặng của mình một cách nhẹ nhàng nhất, khoa học nhất. Đầu tiên đó là các bạn nghĩ đến insulin thì các bạn sẽ liên tưởng tới tinh bột và đường. Thì làm sao các bạn giảm những cái thức ăn hạn chế tới cái việc tăng đường lên trong cơ thể? Đầu tiên đó là về nhóm trái cây rau củ. Mình sẽ liệt kê theo danh sách những trái cây rau củ nào làm tăng đường huyết nhanh chóng, nghĩa là tăng insulin. Thì các bạn lưu ý rằng đối với nhóm rau củ thì thường tinh bột sẽ nằm ở phần củ và phần hạt, cho nên các bạn sẽ hạn chế những cái thức ăn sau đây làm tăng lượng insulin trong cơ thể, đó chính là bắp, khoai tây, củ cải trắng và cà rốt. Đây là những rau củ mà các bạn hạn chế ăn đến mức tối đa trong giai đoạn kiêng chủ động này để giảm được insulin trong cơ thể. Và tiếp theo đó là nhóm trái cây. Trái cây thì các bạn nên hạn chế một số loại làm tăng đường huyết, ví dụ như là chuối chín, xoài chín, sầu riêng. Và các bạn tập trung ăn những trái cây không ngọt, chỉ số đường huyết thì sẽ rất là thấp. Đó là trái xoài xanh,
táo, bưởi, ổi vân vân, hoặc là thậm chí là trái bơ là một loại siêu trái cây rất là nhiều vitamin, thì các bạn có thể lựa chọn những cái trái cây này ưu tiên hơn so với những trái cây mà nhiều đường. Và đặc biệt khi ăn trái cây, các bạn lưu ý là ăn trái cây dạng thô, không nên ăn trái cây ở dạng ép hoặc là sấy khô, bởi vì khi bạn ép, bạn cũng làm gia tăng cái lượng đường huyết do bạn phá vỡ cái cấu trúc phân tử của đường trong trái cây ra ở dạng dễ hấp thu nhất, và khi đưa vào cơ thể thì sẽ làm insulin tăng đột ngột. Và với những trái cây sấy khô sẽ làm tăng đường huyết lên gấp 3 lần so với thông thường. Chính vì vậy mà các bạn có thể thông qua vị giác của mình để biết được những trái cây nào ngọt và ít ngọt để lựa chọn. Và việc gia tăng chỉ số đường huyết đưa vào cơ thể sẽ làm tăng nồng độ insulin lên rất nhanh chóng. Tiếp theo đó là nhóm chất đạm. Các bạn ưu tiên lựa chọn các chất đạm trắng, ví dụ như là cá, ức gà và các loại hải sản hơn là các loại thịt đỏ, để giảm lượng chất béo không tốt đi vào cơ thể và những cái chất tăng trọng trong quá trình nuôi các loại gia súc công nghiệp này tạo thành. Và các bạn có thể thêm một cái loại chất đạm, đó là lòng trắng trứng hoặc là sữa tươi không đường, và lưu ý lựa chọn những cái loại sữa có chứng nhận A2 để đảm bảo cho sức khỏe. Và với những cái chủ đề sau mình có nhiều thời gian hơn, mình sẽ chia sẻ như thế nào là sữa A1, như thế nào là sữa A2 và các tiêu chí để các bạn lựa chọn một cái loại sữa tốt đưa vào cơ thể. Và nhóm chất tiếp theo đó là về tinh bột. Thì các bạn cũng biết rằng là kiểm soát cân nặng khoa học, các bạn phải ăn càng đủ chất, tế bào mới khỏe mạnh, các bạn mới dễ giảm được cân. Các bạn không nên loại bỏ tinh bột hoàn toàn ra khỏi bữa ăn, vì đó cũng là một nhóm chất để tạo thành tế bào mới. Chính vì vậy khi ăn tinh bột, các bạn lựa chọn những loại tinh bột nguyên cám, ví dụ như là gạo lứt hoặc là bánh mì nguyên cám. Không nên lựa chọn những loại tinh bột đã qua xay xát chế biến sẵn, ví dụ như là gạo trắng hoặc là bánh mì hoặc là bún. Những tinh bột thông qua chế biến này vô tình đã làm tăng cái chỉ số đường huyết trong tinh bột lên rất là nhiều. Vì vậy cho nên lựa chọn tinh bột tốt cũng là một yếu tố quan trọng để các bạn có thể kiểm soát được lượng insulin. Và nhóm chất tiếp theo cũng nằm trong nhóm carbon hydrate, đó chính là đường. Và đường là một chất không thể nào thiếu trong cuộc sống này được, bởi vì nó có mặt hầu hết trong những cái món ăn rất là ngon, ví dụ như là trà sữa, bánh quy, hoặc trong các loại nước có ga, dại khác rất là nhiều. Và khi các bạn đói thì Dung biết rằng là cái thức ăn đầu tiên trong suy nghĩ của các bạn lúc nào nó cũng liên quan đến một cái món nào đó rất là ngọt, phải không ạ? Và các bạn biết không, vô tình các bạn ăn ngay một miếng bánh ngọt vào. Tuy cái miếng bánh ngọt đó nó chỉ có 30 kcal thôi, nhưng chỉ số đường huyết của nó rất cao, đưa vào cơ thể làm tăng insulin lên rất là nhanh chóng. Chính vì vậy mà bạn hãy hạn chế đến mức tối đa lượng đường đưa vào cơ thể, đó là không quá 2 muỗng cà phê một ngày, để kiểm soát được lượng insulin tốt hơn. Và nhóm chất cuối cùng đó chính là nhóm chất béo. Và Dung biết rằng một số bạn đang có vấn đề về cân nặng thì rất là ngại ăn chất béo và thậm chí là hạn chế đưa chất béo vào cơ thể. Nhưng các bạn biết không, chất béo là một nhóm chất vô cùng quan trọng đối với việc sản sinh tế bào mới và tăng cảm giác no. Chính vì vậy mà chất béo vô cùng hiệu quả đối với việc kiểm soát cân nặng. Và thay vào việc ăn một nắm trái cây ngọt vào bữa phụ chiều, bạn có thể ăn một nắm hạt óc chó, hạt hạnh nhân hoặc là hạt mắc ca. Như vậy sẽ giúp bạn no lâu hơn và kiểm soát được lượng đường huyết, dẫn đến việc ổn định insulin tốt hơn. Để tổng kết lại nội dung của video ngày hôm nay, các bạn cần nhớ 2 điều sau đây để kiểm soát tốt lượng insulin trong cơ thể. Đó là 1. Giảm các thức ăn làm tăng đường huyết. 2. Tăng lượng chất đạm tốt và chất béo tốt cùng với chất xơ cho cơ thể. Và mình thấy rằng là việc ăn uống kiểm soát insulin trong cơ thể đốt mỡ hiệu quả hơn là việc cắt giảm calo trong khẩu phần ăn của mình rất là nhiều. Và sau qua 2 tuần mình ăn liệu pháp giảm insulin, mình thấy khối mỡ thừa ở bụng mình giảm đi rất là đáng kể. Các bạn có thể áp dụng phương pháp này, và nếu có câu hỏi gì cần đặt ra, các bạn hãy để lại ý kiến của mình ở dưới phần bình luận. Và nếu thấy video này hữu ích, hãy share cho nhiều người bạn của mình cùng biết. Và nếu thấy thích video này, các bạn hãy bấm like và subscribe kênh Happy Mom để đón chờ thêm nhiều video hấp dẫn khác nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!